Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh với đường thốt nốt nè. Rất là ngon luôn á, nó vừa lạ mà vừa thơm nữa. Béo ngậy với nước cốt dừa. Bánh thì có cái độ mềm mềm dẻo dẻo. Mình ăn 2 ngày bánh vẫn mềm ngon luôn. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon cho gia đình thưởng thức. Và cũng như là đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày ủng hộ mình. Đầu tiên thì mình chuẩn bị nguyên liệu. Thì mình có đây là 200g bột gạo. Thì các bạn dùng cái loại bột gạo to hay là mịn gì cũng được hết. 100g bột năng. Thì mình dùng tỷ lệ là 2:1 nha. Chút xíu muối. 200g đường thốt nốt. Thì đường thốt nốt này á, các bạn chút nữa mình chặt ra cho nó nhỏ nhỏ để mình nấu cho nó nhanh tan. Mình cân ở đây là 200g á. 500ml nước cốt dừa. Rồi bây giờ thì mình sẽ đi cắt cái phần đường này ra cho nó nhỏ nhỏ. Bánh thốt nốt thì phải có đường thốt nốt nó mới thơm. Chặt ra nhỏ nhỏ thì mình nấu cho nó nhanh thôi à. Đây mình cắt ra nhỏ hết rồi nè. Xong rồi bây giờ mình cho vô trong cái chảo. Với tỷ lệ này thì mình thấy nó ngọt á, ngon luôn. Cho muối vô để cái vị ngọt nó đậm đà hơn. 500ml nước cốt dừa mình sẽ cho vô để nấu cái đường thốt nốt này cho nó tan ra. Rồi các bạn sẽ bắt lên bếp mình nấu nha. Nấu thì mình khuấy vậy nè, cho đường nó nhanh tan. Khi mà nó sôi lên là tan à. Bây giờ nó sôi bùng lên này nè. Nhưng mà đường nó cũng chưa có tan hết đâu. Rồi mình cho vào đây vài cọng lá dứa để cho nước đường nó thơm. Nếu các bạn không có lá dứa thì khỏi cho cũng được, bởi vì đường thốt nốt nó cũng thơm rồi. Mình nấu tiếp cho nó tan. Đường mà nó tan hết hoàn toàn á thì các bạn sẽ tắt bếp và mình chờ cho nó nguội bớt nha. Quay qua đây thì mình đi lường bột. 100g bột năng. Thì nó khoảng chừng 2/3 chén vậy nè. Các bạn không có cân thì lường bằng chén. 200g bột gạo mình cho vô luôn là tổng cộng 300g bột. Mình sẽ cho thêm vào đây 300ml nước lọc nữa. Hồi nãy là nửa lít nước cốt dừa đó. Thì mình dùng 300g bột là 800ml nước, gồm có nước cốt dừa và nước lọc luôn. Trộn đều lên nha, cho bột nó tan ra. Mình sẽ trộn với nước trước rồi hãy cho nước đường vô. Bột nó tan hết rồi nè. Bây giờ các bạn thấy nó mịn rồi, mình sẽ lấy phần nước đường mình cho vô. Tại vì nước đường còn hơi nóng á, nếu các bạn cho vô luôn thì bột nó khó tan lắm. Mình trộn trước vậy nè, mình cho vô nó nhanh tan hơn. Rồi cũng trộn đều lên. Rồi nó thơm quá à. Mình cho vô nó thơm cái mùi đường với lá dứa á. Gây lại để bảo đảm phần bột của mình nó không có bị lợn cợn. Thì nước đường nó còn ấm nóng á, cho nên mình gây lại là mình có thể đem đi nấu bánh luôn được rồi. Còn nếu như mà các bạn chờ nước đường mà nó nguội hết luôn thì mình phải đợi khoảng 15 phút cho bột nó nở thì mình mới nấu được. Chuẩn bị cái khuôn ha. Khuôn này thì mình dùng cái khuôn 22cm á. Các bạn có khuôn nhỏ thì mình dùng cái bánh nó sẽ nhỏ và nó cao hơn. Thoa dầu. Rồi đi hấp cho nó nóng lên. Khuấy đều bột lên nha. Thì mình hấp cho khuôn nóng rồi mình khuấy đều bột lên xong rồi mình hả gót ra. Mỗi một lớp thì mình dùng khoảng 200ml. Ở đây mình lường vậy á, cho cái lớp nó đều nhau. Khi khuôn đã hấp nóng, mình sẽ cho cái lớp đầu tiên lên. Còn nếu các bạn không thích lường á, thì mình cứ múc đại khoảng chừng 2 đến 3 giá vậy đó. Rồi mình hấp 5 phút với lửa lớn. Đúng 5 phút thì kiểm tra. Mặt bánh nó khô ráo là bánh đã chín. Mình lấy cái giá mình sắn vài đường. Cho tiếp cái lớp thứ hai vô. Làm vậy thì hai lớp nó không có bị bung ra. Rồi mình cũng hấp tiếp 5 phút nữa. Tương tự mỗi một lớp thì mình hấp 5 phút. Xong rồi mình cho tiếp cái lớp kế lên. Rồi hấp tiếp 5 phút. Và đây là lớp cuối cùng. Thì mình sẽ hấp 10 phút nha. Cho bánh chín hẳn luôn. Sau 10 phút thì bây giờ bánh nó chín rồi.
Các bạn sẽ kiểm tra, bánh rất là ngon luôn. Mình cảm nhận được cái độ thơm của đường thốt nốt á. Thấy nó không có bị dính bột ướt nữa là nó chín. Lấy bánh ra mà chờ cho nó nguội thì mình mới ăn được. Bánh này á, thì nó nguội nó sẽ tự động nó tróc ra khỏi khuôn luôn á. Vì trong bột có nước cốt dừa và mình có thoa dầu nữa. Bánh đường thốt nốt theo kiểu bánh da lợn. Nhưng công thức này thì bánh nó sẽ mềm và mình ăn được 2 ngày bánh vẫn ngon. Ngon quá nè. Bánh nó thì bóng lưỡng nè và mềm mại. Nhìn rất là hấp dẫn luôn. Thì bây giờ mình sẽ cắt bánh ra. Nếu các bạn không có cái cây dao bằng nhựa thì mình dùng cái cây dao thoa dầu hoặc là bọc cái màng bọc lại để cho nó đừng có dính. Thì mình cắt cái bánh nó trơn, nó không có bị xấu. Wow, ngon quá ha. Bánh da lợn đường thốt nốt mới lạ. Thì mình thấy á, cái đường á, mà mình nấu lên cái bánh gì nó cũng thơm, cho nên áp dụng với cái bánh da lợn. Cắt ra những cái lát mỏng mỏng. Cắt vô á, các bạn cảm nhận được cái độ dai dai của bột á. Những cái lớp đều nhau nè. Hấp dẫn quá. Các bạn sẽ cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn ha. Bánh da lợn đường thốt nốt với công thức mới lạ nè. Vừa ngon và lại mềm nữa. Bánh này thì mình thấy độ ngọt dừa. Mình làm với đường thốt nốt thì cái hậu ngọt nó sẽ dịu hơn so với các bạn làm đường cát. Những cái miếng bánh nè nó đều nhau, dai dai mềm mềm. Và mình làm vậy thì mình tách lớp nó dễ dàng lắm. Bánh mà có nước cốt dừa các bạn thấy cái bánh nó bóng và nó láng mịn nữa. Mình sẽ cho thêm một ít mè rang nữa cho nó thơm. Vậy là xong rồi nè. Bánh này đã ngọt đã béo rồi, cho nên mình chỉ cần ăn vậy thôi. Thêm chút mè nữa cho nó giòn giòn. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức nha. Ngọt nè các bạn, dẻo dẻo, dai dai và có độ mềm mềm và rất là béo nước cốt dừa. Mình thấy cái độ ngọt nó vừa á, nó không có bị gắt đâu. Nếu như các bạn thích ngọt nhiều hơn hoặc là ít ngọt hơn thì có thể gia giảm lượng đường. Nhưng mà mình thấy vậy là vừa, ngon luôn. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ mình nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.